sĩ với phong cách gợi cảm, bốc lửa, nổi tiếng ở hải ngoại. Cô chính là em ruột của ca sĩ Hà Phương và ca sĩ Cẩm Ly. Minh Tuyết sinh năm 1976 tại thành phố Hồ Chí Minh. Từ năm 14 tuổi, Minh Tuyết đã cùng chị gái Cẩm Ly tham gia biểu diễn và đoạt một số giải thưởng ở thành phố Hồ Chí Minh. Năm 1997, Minh Tuyết sang Mỹ du học ngành thời trang, nhưng vẫn tiếp tục phát triển sự nghiệp ca hát. Từ năm 2002, Minh Tuyết cộng tác với Trung tâm Thúy Nga và biểu diễn tại Paris by Night. Tại Trung tâm Thúy Nga, Minh Tuyết và Bằng Kiều đã trở thành cặp đôi hát song ca ăn ý và được rất nhiều người yêu mến. Một số bài hát làm nên tên tuổi của Minh Tuyết như Đã không yêu thì thôi, Chỉ cần anh thôi, Thầm gọi tên anh, Mãi là người đến sau, Đừng nói xa nhau. Năm 2013, Minh Tuyết đã lập gia đình với một doanh nhân Mỹ gốc Việt và sống hạnh phúc đến nay.